Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Không biết các bạn đã đến Cuba chưa? Và bạn có thích đất nước này hay không? Hãy cho mình biết câu trả lời của bạn trong phần bình luận nhé. Nếu chưa được đến Cuba, nhiều người sẽ vẫn tưởng tượng đây là một đất nước bị cấm vận, nghèo nàn, lạc hậu. Nhưng sự thật thì cũng đúng như vậy. Bạn có biết thầy giáo Cuba chỉ thu nhập khoảng 400 đến 500 nghìn một tháng không? Và với bác sĩ thì họ có thu nhập chỉ 1,5 triệu một tháng. Mình thì không hiểu làm sao để sống luôn với số tiền đó. Ngoài ra, Cuba còn tồn tại các thần y chữa bệnh hết sức bá đạo. Họ dùng những con dao phay để chữa Covid các bạn à. Để biết thêm những điều điên rồ, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video Thế giới sốc nặng, 12 điều bá đạo người Cuba mới dám làm nhé. 12. Thần y. Cuba được biết là nước có nền y học cực kỳ phát triển, có khoảng 33.000 bác sĩ đa khoa trong tổng số 11 triệu dân, cùng gần 500 cơ sở khám bệnh đa khoa với nhiều trang thiết bị tốt. Vì thế, suốt nhiều năm qua, ngay cả các nước phương Tây cũng đánh giá rất cao về hệ thống y tế của Cuba. Tuy nhiên, bên cạnh những thần y real thì cũng có những thần y dạng fake xuất hiện với cách chữa bệnh khá điên rồ như dùng dao, búa, rựa kết hợp với rượu râm và long não là có thể chữa Covid. Nếu Việt Nam xuất hiện thần y chữa Covid bằng cách này, bạn có dám chữa không? Comment cho mình biết trong phần bình luận nhé. 11. Xe ô tô. Nếu thích ô tô cổ, bạn hãy đến Cuba, bởi theo ước tính có khoảng 60.000 chiếc xe cổ từ các thập niên 50, 60, 70 và 80 của thế kỷ trước đang lưu hành ở quốc gia này. Do yếu tố kinh tế mà người dân nơi đây rất khó để lên đời xe mới. Bình thường giá xe ở Việt Nam, bạn có thể tính theo cách lấy giá xe ở Mỹ nhân 2 nhân 3 thì ở Cuba bạn sẽ phải nhân cho 10. Do vậy mà một chiếc ô tô ở Cuba có giá cực kỳ đắt. Điển hình như chiếc Bugatti Sedan sẽ có giá tới hơn 260.000 đô, gấp 5 lần giá trung bình tại Anh. Một chiếc Kia Rio được bán với giá 13.600 đô ở Mỹ, nhưng ở Cuba lại lên tới 42.000 đô. Thậm chí chiếc Lada 2107, tuổi đời hơn 40 năm tại Việt Nam, giá khoảng chục triệu đồng, thậm chí chỉ bán được xác vụn, nhưng ở Cuba nó có giá khoảng hơn 30.000 đô, tương đương 733 triệu đồng. Còn dòng xe bình dân, giá rẻ như Kia Morning ở Việt Nam thì bên Cuba chẳng khác nào xe sang, với giá lên tới 80.000 đô, khoảng 1,9 tỷ đồng. Mười. Mức sống khó tin của người Cuba. Bạn chắc chắn sẽ sốc toàn tập khi biết rằng Cuba là một trong những quốc gia có mức lương thấp đến khó tin. Giờ thì các bạn hãy thôi than phiền đòi tăng lương đi nhé. Bởi bác sĩ, ngành nghề danh giá nhất ở Cuba chỉ có thể kiếm tối đa 60 đến 80 cúp mỗi tháng, tương đương 1,4 đến 1,9 triệu đồng. Giáo viên tiếng Anh mỗi tháng lĩnh 16 cúp, tương đương 370.000 đồng. Nói chung là viên chức nhà nước, lương dao động từ 15 đến 20 cúp mỗi tháng, 348.000 đến 463.000 đồng. Do mức lương thấp nên mỗi tháng, người dân Cuba sẽ được phân phối thực phẩm theo quy định, giống với thời bao cấp ở nước ta vậy. Mặc dù mức sống của người Cuba rất thấp, nhưng mức phí dịch vụ du lịch ở đây cực kỳ đắt đỏ. Một tiếng đi xe mui trần dạo phố, bạn sẽ phải mất 35 đô. Một chai nước uống cũng gần 2 đô. Một tiếng vào internet hơn 1 đô. Và đi xe taxi một đoạn ngắn tầm 6 đến 7 km là hơn 20 đô. Nói chung là cực đắt các bạn à. 9. Pizza Bay. Bạn có biết thưởng thức món pizza như thế nào cho ngầu lòi hay không? Hãy đến với Cuba, bạn sẽ được thưởng thức món pizza bay không đụng hàng trên thế giới. Ở thủ đô Havana có một tiệm pizza rất hút khách bởi sự kỳ lạ có 102 trong cách phục vụ. Đó là vì chỗ làm bánh ở trên tầng cao, nên thay vì bình thường bạn sẽ được phục vụ bê bánh ra bàn. Còn đằng này thì bạn gọi món pizza thì nó sẽ bay từ trên trời bay xuống theo cách thả dây của quán. Thỉnh thoảng khi gặp sự cố như gió thổi mạnh, chiếc bánh có thể bị hất bay thẳng luôn vào mặt bạn nếu số bạn quá nhỏ. 8. Ăn tôm hùm siêu rẻ. Người ta có câu, đến Cuba mà không ăn tôm hùm thì coi như chưa đến. Thực tế đúng vậy đó các bạn. Tôm hùm ở Cuba cực kỳ nhiều và người ta thường nói đùa là ở Cuba tôm hùm chảy đầy ngoài đường. Không chỉ to, ngon mà nó còn cực kỳ rẻ. Có một sự trái ngược không hề nhẹ so với Việt Nam đúng không các bạn? Tôm hùm ở Cuba thường được mua theo số lượng không bán theo kg. Với 5 con tôm hùm siêu bự có giá rơi vào khoảng 600 đến 700 peso, khoảng 800.000 đồng. Giờ thì nói xem, các bạn đã ăn tôm hùm chưa? Và cái giá mà bạn phải chi khi ăn tôm hùm ở Việt Nam là bao nhiêu? Hãy để lại câu trả lời bên dưới cho mọi người tham khảo nhé. 7. Nhà vệ sinh.
Nhập gia tùy tục, câu nói này đúng trong mọi trường hợp, cả nghĩa đen và nghĩa bóng. Khi tới nhà một ai đấy, điều bạn cần là học cách sử dụng đồ đạc và mọi thứ trong nhà một cách chuẩn chỉnh nhất, kể cả sử dụng toilet. Còn đi toilet công cộng thì lại càng rắc rối và phức tạp hơn. Tại Cuba, một điều nghe có vẻ khó tin nhưng lại là sự thật là bạn phải mang theo giấy vệ sinh khi đi toilet công cộng. Do quốc gia này vẫn chưa có khả năng trang bị sẵn giấy cho người dùng. Chính vì vậy, khi đến Cuba, dù bạn quên mang gì cũng được, nhưng không được quên mang theo giấy khi đi toilet, kẻo toan nhé. Nope. 6. Không thể mua Coca. Đây là một thông tin khá choáng đối với những ai là tín đồ của món gà rán, đi kèm với một ly Coca-Cola mát lạnh. Nhưng nếu đến với Cuba, bạn sẽ phải nhìn thêm thứ nước uống vốn rất phổ biến ở các quốc gia trên thế giới này. Tại Cuba, uống Coca-Cola là bất hợp pháp. Thực tế thì ít ai biết rằng, Cuba là một trong số ít các quốc gia đầu tiên bên ngoài Hoa Kỳ đóng chai nước ngọt Coca-Cola vào năm 1906. Coca-Cola phát triển mạnh ở Cuba cho đến năm 1960, khi chính phủ của Fidel bắt đầu tịch thu tài sản của tất cả các công ty nước ngoài ở quốc đảo này, thì Coca-Cola đã rời khỏi Cuba. Lệnh cấm bán Coca-Cola đã tồn tại trong gần 60 năm và rất may là nó đã được gỡ bỏ vào năm 2015. 5. Chợ nghỉ bán vào thứ Hai. Thường thứ Hai là ngày đầu tuần, mọi người sẽ bắt đầu lên tinh thần cho tuần làm việc mới. Tuy nhiên, trái ngược với điều này thì các chợ mua bán rau quả, thịt ở Cuba lại không mở cửa vào thứ Hai, với lý do nghỉ xả hơi cho khỏe sau 2 ngày thứ Bảy và Chủ nhật buôn bán vất vả. Nếu muốn mua đồ vào thứ Hai mà không vào siêu thị, bạn có thể mua ở những điểm bán lại với mức giá cao hơn. Và một điều tồn tại ở Cuba có thể khiến nhiều người nhớ lại ký ức thời bao cấp ở Việt Nam, đó là tem phiếu. Mỗi hộ gia đình được cấp một cuốn sổ nhỏ, dùng để mua những đồ thiết yếu hàng tháng theo giá rẻ. Bạn nào không biết về tem phiếu thì về nhà hỏi ông bà mình nhé. 4. Chim ruồi ong. Mặc dù là quốc gia còn nhiều khó khăn về đời sống kinh tế, nhưng đổi lại, Cuba có một hệ sinh thái tự nhiên với các loài thực vật, động vật vô cùng độc đáo. Bên cạnh loài ếch nhỏ nhất thế giới, tại Cuba, các nhà khoa học cũng đã tìm thấy loài chim nhỏ nhất hành tinh, có tên gọi chim ruồi ong. Dù có kích thước chỉ bằng một con ong, nhưng chim ruồi ong lại là loài chim mạnh mẽ với kỹ năng bay lượn xuất sắc, tốc độ đập cánh lên đến 80 lần trên giây. Nhanh đến mức mắt người chỉ nhìn thấy cánh của chúng như một vệt mờ. Thậm chí, tốc độ đập cánh nhanh còn giúp chúng giữ yên vị trí trên không như máy bay trực thăng. Nhỏ nhưng có vỏ đúng không nào các bạn? 3. Rất mến người Việt Nam. Là người Việt Nam, chắc ai chúng ta cũng đều nghe câu nói bất hủ của Chủ tịch Cuba, Fidel Castro. Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu mình. Thật vậy, nhưng là quá trình gắn bó với nhau gần nửa thế kỷ, được thử thách qua những tháng ngày kề vai sát cánh trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc, nhân dân hai nước Việt Nam và Cuba đã xây dựng nên mối quan hệ hết sức đặc biệt. Và đó là lý do vì sao người Cuba rất yêu mến người Việt Nam mình, mà trước hết là Bác Hồ kính yêu của chúng ta. Và ngay giữa thủ đô La Habana, trong công viên Hòa Bình, tượng đài Hồ Chí Minh, một công trình kiến trúc được xây dựng với những tình cảm trân trọng nhất của người dân và đất nước Cuba dành cho Việt Nam. 2. Xì gà. Bạn nào đã thử qua xì gà Cuba, hãy comment chia sẻ cho mọi người biết trong phần bình luận nhé. Nhắc đến xì gà thì có lẽ điều đầu tiên mà chúng ta đều nhớ đến là Cuba, đất nước làm nên thương hiệu xì gà chất lượng và ngon nhất thế giới. Để tạo ra một điếu xì gà chuẩn vị truyền thống, người ta sẽ phải thao tác các bước thủ công và tỉ mỉ từng công đoạn, từ việc lựa chọn nguyên liệu cho đến thao tác cuốn xì gà. Theo số liệu thống kê, xì gà Cuba có mặt ở hơn 150 quốc gia trên toàn thế giới. Chính vì thế mà nó trở thành biểu tượng của đất nước này. Dù có nhiều thương hiệu khác nhau, nhưng nổi bật nhất phải kể tới xì gà Cohiba, được mệnh danh là vua của các loại xì gà, với mức giá có thể lên tới gần 1.000 đô một điếu. 1. Câu lạc bộ người trên 100 tuổi. Y tế và môi trường trong lành được cho là yếu tố giúp người Cuba có tuổi thọ siêu cao. Tại Cuba có khoảng 2.070 người sống thọ hơn 100 tuổi. Quốc gia này có tuổi thọ trung bình là 79,5 tuổi, trong khi mức lương tháng trung bình ở đây chỉ khoảng 30 đô. Thực tế này khiến nhiều chuyên gia sức khỏe chưa thể giải thích được. Từ năm 2003, Cuba còn thành lập một câu lạc bộ 120 để khuyến khích người dân sống khỏe, sống thọ tới độ tuổi ấy. Các bạn hy vọng mình sống đến bao nhiêu tuổi? Hãy comment câu trả lời trong phần bình luận cho mọi người biết nhé. Điều gì ở Cuba khiến bạn sốc nhất? Đừng quên để lại ý kiến cho mình biết trong phần bình luận. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.